Tôm. Tôm nữa kìa. Tôm to. Cái tô mà cô đang xếp bên đây là bao nhiêu vậy cô? 40 đó con. 40. 40 có heo, tôm, mực, chả cá đầy đủ. Cà tím. Cà tím ở đây có thấy là trong nồi là sẽ lâu lâu sẽ thả vô mọi người. Bưng ra luôn. Đây, con bưng luôn. Chào mọi người. Tại thì chúng ta đang ở ngay dòng xoay Điện Biên Phủ, mà ở mé bên Đa Cao nha mọi người. Thì chúng ta sẽ quẹo phải đường Nguyễn Bỉnh Khiêm. Không, đúng rồi, Nguyễn Bỉnh Khiêm. Chúng ta sẽ đến một cái quán rất là nổi tiếng. Rồi, quẹo trái. Nguyễn Đình Chiểu. Nguyễn Đình Chiểu này là Nguyễn Đình Chiểu phường Đa Cao nha mọi người ơi. Cũng chưa ra quận 3. Quẹo phải bờ kè Hoàng Sa. Khó ha. Số 25 Hoàng Sa là có cái hẻm bên phải. Đó, đây. Rồi. Tới chuyến này, Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bún mắm, một cái hàng bún mắm ở vỉa hè thôi, nhưng mà được nổi tiếng thế giới, được gọi là một đầu bếp thế giới là ông Anthony đã từng tới đây ăn. Ở gần vậy mà bây giờ mình mới có dịp để mình ghé qua để thưởng thức thử. Thì cái đường nó hồi nãy mình quay là một hướng, nhưng mà ở đây nó gần với cầu Thị Nghè, đối diện với cái phía sau sở thú á mọi người. Cầu Thị Nghè mình chạy vòng tí xíu mình quẹo vô cái hẻm 25 Hoàng Sa nha. Đó, quán ăn có tên là Lunch Lady. Cả nhà nhớ like, share cũng như ấn nút subscribe nha. Ngày hôm nay là bún mắm. Giới thiệu với mọi người, đây là cô Thành, đây là các chị em của cô cùng bán với nhau. Con được biết là qua nhiều quán mình là được nổi tiếng thế giới luôn. Hiện nay là từ lúc sau dịch đến giờ là bán ổn không cô? Sau dịch bây giờ là bắt đầu quán đi vào cái nếp giống như ngày xưa rồi. Dạ. Là đông khách rồi. Mà nó có khách du lịch tới. Khách du lịch thì cũng bắt đầu có rồi. Dạ. Cũng có nhiều khách du lịch. Dạ. Hiện nay thì cái giờ bán với là cái giá, cái lịch bán của mình nó có thay đổi gì không cô? Không có thay đổi. Giá thì cô vẫn giữ như vậy. Dạ. Như sau dịch thì đồ nó lên, nhưng mà mình vẫn dáng giữ làm sao dưới cái mức có thể để cho quý khách ăn. Hiện nay là vẫn là 10 giờ rưỡi. 10 giờ rưỡi cô mở cửa, khoảng 3 giờ thì là cô hết. Dạ. Lịch của các tuần món ăn như thế nào? Có từng món ăn thì cô có một cái menu. Cô có cái menu đúng không cô? Có cái menu đưa cho khách. Đây mọi người ơi, một cái menu rất là chất. Cô không có làm cái bảng bự ở ngoài hả? Cái bảng menu bự ở ngoài dán. Cái gì hầu như mình bán ở đây là khách công ty á, dạ. Người ta ăn quen rồi. Cái này là trừ trường hợp chứ hồi lúc trước mấy em chưa biết thì mình đưa thôi. Còn bây giờ ít lắm, coi như ăn quen rồi là cũng biết hết rồi. Thứ hai là bún Thái nè, thứ ba là 3 món, miếng gà, bún mọc, mì Quảng. 3 món là thay đổi một trong 3 món của từng tuần. Nhiều lắm, nhưng mà tự nhiên in được 3 món. Thứ ba với thứ tư là sẽ có 3 món thay đổi. Thứ tư là mì gà tiềm, cà ri gà, bún thịt nướng. Thứ năm, thứ sáu là bún mắm hả cô? 2 ngày bún mắm. Không, thứ sáu là bún bò Huế mà. Lộn. Thứ bảy bánh canh cua, chủ nhật hủ tiếu bò kho.
nghỉ lễ nghỉ với bây giờ là chủ nhật là cô nghỉ. Dạ rồi. Quay chưa vậy? Chủ nhật nghỉ với ngày lễ con nghỉ nha. Bây giờ mình sẽ vô mình tham cái quầy của cô ở trong. Trời ơi, con chào cô. Chào con. Cô đang bán phần mang về nè. Đúng rồi, cái này là làm mang về cho khách rồi. Dạ. Bây giờ cô làm sẵn vậy đó, chứ một lát là đông lắm, cô làm Dạ. không kịp đâu. Ồ, cô bán mang về bún thấy nhiều quá ha. Chú ơi, chú đưa tranh thủ đi cái phố. Chú. Đây là các nguyên liệu mà cô đang bán nè mọi người. Có heo quay. Đúng rồi. Quay. Chả cá. Chả cá đó cái gì cô? Cá ba sa rồi Cá đó. ba sa. Mực nữa nè. Quay. Mực thì Phú thấy là có rau mực nhiều. Phần thân thì nó nằm ở bên dưới bên hông. Đây. Đây là bánh cơm rồi muốn làm cho bán. Tôm nữa kìa, tôm to. Cái tô mà cô đang xếp bên đây là bao nhiêu vậy cô? 40 đó con. 40 có heo, tôm, mực, chả cá đầy đủ. Hồi nãy con nghe có tô 50 nữa là có thêm gì vậy cô? Thì tùy theo khách, là khách ăn quay thì bỏ thêm quay. À. Còn ăn mực hay là tôm gì đó thì bỏ thêm vậy ha. Dạ. Đó. 50 là sẽ thêm cái gì đó tùy mọi người. Tùy ý thích người ta đó, người ta thích ăn thêm gì mình thêm. Cái đầu bắp là bỏ vô bún mắm luôn hả cô? Đúng rồi, đầu bắp hẹ rồi bỏ vô bún mắm hết. Ở đây có bún mắm, ở đây có hẹ và đầu bắp. Này mình nấu theo ở đâu cô? Miền Tây, ở miền Tây. Quê ở đâu cô? Miền Tây đó. Là Vĩnh Long hay là cái hầu như cái món này là miền Tây lúc nào cũng nấu dạ, được đúng hết. Rồi, miền Tây nào cũng nấu. Nhưng mà cô thấy tại vì mỗi vùng nó nấu nó biết rồi, nhưng mà cô thì không ở miền Tây. Cô thì ở miền Trung. Cà tím. Cà tím ở đây có thấy là trong nồi là lâu lâu sẽ thả vô mọi người. Cô đang bán mọi người thông cảm nha. Đó, nước lèo chấm thêm. Thấy con nổi thì con cũng nổi trên YouTube lắm nha. Dạ, con cảm ơn cô. Đây thêm cái gì kìa? Nó nước lèo luôn hả cô? Nước lèo chăn dơm. Dạ. Nó quậy cho nó mắm rồi nó đều á thì nó mới ngon. Cái món cam. Trời Hiển ơi. Nè cái 3 phần, cái 2 phần, phần này là 50 hết nha. Sôi cho cái nồi bên đây rồi đổ qua. Làm chứ. Mình bây giờ làm tô trước rồi làm tô khoảng 5-6 tô tiên rồi hãy làm bịch tiếp. Màu cam cam. Bây giờ bịch người ta chưa kêu. Rồi xong 3 phần nào. Ăn đông quá. Tại muốn mang về không? Hiện nay nãy giờ mình canh quay cái tô mà chưa có. Đó, hay quá, có 2 vị khách nước ngoài mới vô nữa rồi mọi người. Đây. Vô là có liền. Rồi 2 tô nhỏ. 40.000. Đưa cho em trai luôn. Đi cho nó. Mối. Ăn mỗi ngày luôn á. Sẵn về mới bán kịp. Chứ không làm là bán không kịp đâu. Kẹo nèo. Em của em Súng. đem về có mấy phần? Có đậu đắng ở dưới. Nè, 1 phần đem về nè. Không trụng được em ơi. Ở đây không trụng rau. Vắng này trụng trời đông quá. Dạ. Biết sao không? Từ xong vô xả về rồi. Dạ. Về là đây ý ăn đây thì mình trụng. Dạ. Đúng rồi, rau này mà trụng về đến đen luồn. Rồi xong rồi múc 2 tô thường đi cho hai em nè. Tô thường 40.000. Cà tím. Cô ơi, cô làm cho con tô 50 mà lấy thêm tôm với mực.
Tô 50. Đây tô nhỏ. Rồi, tô 50 của tụi con là tô 50 là đổi qua cái tô đó hả cô? Phải đổi qua tô này, lát nó tính tiền. Bún nhiều ha, cái bún nhiều. Nhiều bún không? Không nhiều đâu, thấy vậy chứ không nhiều đâu. Nè, đậu bắp. Mỗi tiệm bún mắm có cái là lạ ha cả nhà ha. Này là kênh da cú da mèo á. Trời biết. Dạ. Dạ hả? Là tao về là 50 nè. 50, dạ rồi. Tỏi. 2 tô hay sao? Dạ một tô trước à. Rồi một tô trước. Nước này giùm con. Rồi để nó múc cho, để đây thì nó múc cho. Cho con cái dĩa rau trụng luôn nha. Ủa vậy trụng luôn đi, múc luôn. Con không có tay múc đâu, không dám đâu. Rồi, tự xử luôn, không múc luôn. Dạ đây. Bưng ra luôn. Đây, con bưng luôn. Đâu. Rồi, trụng dễ sao? Mày ở đâu anh ơi? Rồi, ok. Rồi. Đi mấy người anh. Mấy tô. Wow. Ok. Bây giờ cả nhà ơi, thì chỗ ngồi thì tôi thấy là cũng nhiều bàn rải rác ra. Đó. Ở đây dưới cái bàn cho nên cũng rất là không có bị nắng hắt quá nhiều. Giờ là giờ trưa cũng mát. Rồi bây giờ thì Phú thấy trên bàn là các gia vị. Thì đây là mình thấy không có mắm me. Đây. Nước mắm nha. Sạch tế. Bỏ vô tô này luôn. Mới đâu về bạn? Mới đi nghiên cứu cái này về. Có mắm me mọi người. Rồi, cái này là xài chung. Chung. Cái này là đổ xong là phải trả lại vị trí. Đây, mắm me nhìn ngộ. Mắm me có ớt làm loãng. Rồi, cô bỏ rau vô. Đây. Rồi. Mình chưa mời. Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bún mắm Linh Lady. Cái nước của câu ở đây nó đậm vị nhưng mà nó thiên vị ngọt. Khi mình nếm như là nó cái vị ngọt nó liền chứ không phải là cái hậu. Có vị mắm nhưng mà cũng không có quá nhiều, cũng rất là dễ ăn. Có một điều thì ở đây mình thấy là cái tô bún mắm này nè mọi người, nó sẽ giống canh bún đây. Bún ở ngoài thì khi mà cô ở ngoài thì nó vẫn màu trắng nhưng mà khi bỏ nước lèo chan thì một lát thôi rồi bún nó sẽ cam đỏ như vậy. Rồi làm sợi luôn nha. Trộn đó. Giống canh bún ha. Cái muỗng ở đây muỗng nào cũng bẻ cong để bốc giang. Có tỏi phi ăn nó thơm. Cô thử Mắm me. Lỏng bỏng rồi, lỏng le. Me lỏng, chua. Ăn thêm như có miếng chua nha, kích thích hơn.
Đây là con tôm nè mọi người. Đây, bây giờ mình sẽ làm một miếng mực trước. Đó, cái giờ cao điểm rồi đó mọi người. Giờ là 11 giờ mấy rồi. Khách bắt đầu ùa ra. Ngon miếng này. Mực ở đây thì cái độ giòn đó, nó không, gần như là không có nhiều, nó mềm. Quán có tên là Lady, là không phải do cô đặt, lúc đầu hồi đầu không có tên, thì cái tên này là do cái anh Anthony đó đã đặt cái tên này ra. Muốn tìm hiểu thì cũng có nhiều người sau khi xem biết được rồi đó, cũng có tới đây thưởng thức ăn, thì cũng có nhiều người đánh giá là cái hương vị ở đây thì nó cũng phải là bình thường, cũng không có gì nổi trội. Cũng thấy thì với cái giá tiền như vậy nó cũng hợp lý, và vẫn có một cái lượng khách đông đến ăn như vậy, tức là nó vẫn phù hợp với khẩu vị của rất là nhiều người. Đó. Da heo, da heo giòn giòn như dai, miếng này đã nè. Mắm mè chua nó tạo cảm giác thêm, trung hòa lại với cái vị mặn mặn ngọt ngọt của bún. Đây, bữa quay không có cà tím, nhiều bạn đòi bún mắm phải có cà tím mới đúng. Đây, giờ có cà tím này nha. Cà tím đàng hoàng. Những có cà tím, còn có thêm đậu bắp. Ở đây là đủ, có thiếu gì không? Đủ thiếu gì không? Nói chung á, cái nước á, hồi nãy mình nếm á thì thấy là nó ngọt, bây giờ ăn từ á, nước nó sắc thêm một tí á, ăn nó có thêm cái vị mặn mặn, bắt đầu cái hậu nó mặn mặn hơn. Mùi mắm vẫn có, nhưng mà nên như nãy Phú nói là nó vừa đủ, không có gây nồng nặng mùi quá, dễ ăn. Cho những ai mà sợ mùi mắm thì Phú nghĩ ăn được á. Chả cá. Đây không chấm mắm hả? Dạ chấm nè, ăn không. Chả cá ở đây thì với cái độ dai á, nó cũng không có nhiều. Vị ngọt từ cá thì nó không thiên về vị ngọt cá nhiều luôn. Nó là cái vị có cái mùi cá, cái mùi của cá, nhưng mà không cái chất ngọt gia vị em đó nhiều. Tôm này có vẻ là sử dụng size 30. Ăn tôm Đúng thôi. Tôm mình là 50 nha mọi người. 40 thì chỉ có một con tôm thôi, tại Phú ăn thêm tôm với mực. Dạ, 50 là 2 con tôm. Thì ăn thêm cái nào thì sẽ lấy thêm cái đó. Tôm chắc nồi ăn. Đó. Rồi, thì Phú thấy là cái tô bún mắm này ăn nó hương vị rất là ổn, nằm trong mình giá. Có thể cái anh đầu bếp mà qua đây á, ảnh không có chuyên về cái món bún mắm này, mình thấy là anh ăn bún mắm, tức là anh không ăn quen về cái món bún mắm miền Tây. Còn những người mà thường mà gọi là đạo bún mắm á, thì ăn nhiều thì có thể là có một số vị khách đó thì ăn có thể là cảm thấy nó hơi bình thường, nó không có phù hợp vị của họ. Còn ai là mà thích bún mắm mình chưa thử ở đây thử xem, biết đâu hợp vị mọi người nha. Nó thịt ngọt quá, thịt mỡ xen kẽ vô. Heo ok, tôm ok, chả cá thì mình không thích lắm. Mực thì mình thích là nó giòn dai hơn. Đó. Nước thì dù phải, đối với mình thì nó lúc đầu mình nếm thấy nó hơi ngọt ngọt. Rồi, ăn.
Ok, xong rồi cả nhà ơi, thì ngày hôm nay đã dẫn mọi người đến thưởng thức thử món bún mắm heo quay được ẩm thực thế giới tới đây ăn thử và chia sẻ đến tất cả mọi người. Thì đây là một địa điểm mà thấy là rất là nhiều khách du lịch đến thử. Ai đã từng thưởng thức bún mắm ở đây hay là những cái món khác trong ngày, món nào nó có nổi trội thì mọi người chia sẻ thêm để cho mọi người cùng tham khảo đến thưởng thức nha. Thì nói chung là theo cảm nhận cá nhân của Phú thấy đi là giá ổn, ăn được hợp lý. Nó tuy là nó không, cái vị bún mắm này nó không có gọi là quá xuất sắc, nhưng mà nhìn chung thì ok. Riêng có một cái này thì Phú thấy là quán của cô, nếu mà cô không xem đoạn này thì cô thì bây giờ cũng được nhiều nước ngoài biết tới, và lượng khách đông như vậy thì có một số lỗi nho nhỏ trong quán, thì nếu mà cô thay đổi để cho nó hoàn thiện hơn, giống như là những cái công đoạn nấu đó. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.